Có thể các bạn không tin đâu, nhưng cái bộ stab này này đó, đến từ Gateron và cái phiên bản này là PCB V2 Stabilizer, thì đã từng có thời điểm mình check thử giá nó lên tới khoảng tầm 450, tức là nó ngang với mấy cái bộ stab kiểu TX các thứ gì đó. Mình thì cũng không hiểu lý do vì sao mà nó đã đắt như thế, khi mà cái stab này thì nhiều anh em đánh giá cũng bình thường mà. Chả hiểu kiểu gì. Thế nhưng mà không sao. Đấy, 241k trên Lazada các bạn ạ. Đây nha, Lazada nha, Lazada nha. Và ở cái shop IMD Keyboard mà mình cũng rất là hay mua. Ui, nhìn quả tỷ lệ như này đã thấy uy tín rồi. Đánh giá tích cực 100%, giao đúng hạn 100%, tỷ lệ phản hồi 100%. Cháy không? Cháy thật sự đấy, quả shot phải ok như thế mình tự tin để chia sẻ cho các người anh em. Thế thì cái bộ stab này nó có cái gì hay? Hôm nay sẽ là một cái video mình sẽ chỉ unbox cho các bạn xem thôi. Chứ để nói về cái việc sử dụng stab Gateron á, thì trước đây có một thời điểm mình đã từng được trải nghiệm một con phím sử dụng cái stab Gateron này rồi. Cái stab đó thì lần đấy là bạn Quốc Tiến Tyler, bạn ý build trên con Win 65 thì phải, mình không nhớ cho lắm. Nhưng mà con này có một cái mình thấy cũng rất là thú vị. Đây anh em thấy không? Tặng nhiều wire vãi, chả hiểu kiểu gì. Đây này, đầu tiên thì cái set này thì nó là set dành cho TKL. Thì tức là gì? Nó sẽ gồm có 4 cái wire 2U, 1, 2, 3, 4 và một cái wire dài. Thì wire dài ở đây mình có cả 625U và 7U. Đó. Bộ của chúng ta thì gồm có 1, 2, 3, 4, 5 cặp. Thì tức là nó phù hợp dành cho những con TKL. Thế nhưng mà cái quan trọng là để tặng thêm một đống này nữa. Mình đang rất là khó hiểu. Không hiểu tặng thêm cái đống này để làm cái gì. Cái wire này khi mà đo á, thì nó cũng là wire 625U. What the hell? Lại đang đong thêm cái này nữa, tức là 4 cái wire 2U nữa. Chả hiểu kiểu gì. Như kiểu là hàng tặng kèm ấy. Chắc thế, chắc dính được khuyến mãi các bạn ạ. Thôi, có wire là ưng rồi. Lát nữa mình sẽ nói đến cái wire này sau. Rồi, thế bây giờ nhá, để nói về cái thiết kế của cái ngàm này này, thì các bạn nhìn cái kiểu lỗ ngàm này đúng không? Nó giống với cả cái kiểu ngàm của mấy con Everglide hay là mấy con kiểu gì nhỉ? Outlap, Durock các thứ. Thì Durock với Everglide nó là một mà, EG ấy. Thì cơ bản là cá nhân mình thì mình không thích cái kiểu ngàm này cho lắm. Bởi vì nó rất dễ, nó sẽ bị bung ra và nó sẽ gây tích ở đây. Thế nhưng theo như cái trí nhớ của mình về cái việc trải nghiệm cái stab Gateron này ấy, thì cái phần ngàm này nó cực kỳ chắc, cực kỳ chặt. Và lắp vào nó không có một chút xíu là xô lệch cả. Tức là cái yếu tố chỗ này này, thì cái ngàm này nó cực kỳ là ok. Và cái kiểu ngàm này thì nó cũng giống với cả cái ngàm của mấy con stab M1 cũng đang rất là hot và rất là phổ biến ở thời điểm hiện tại. Và cơ bản thì mình thấy nó cũng ok. Đương nhiên là những cái stab như thế này thì tất cả những cái này đều bằng phẳng hết. Và các bạn chỉ đơn giản đấy là cái này chúng ta có thể lúp về là dùng thôi. Soi một chút xíu thì các bạn để thấy này, cái phần không gian ở phía bên trong cái lỗ stem và với cả cái lỗ của thanh wire nó sẽ chỉ xô lệch sang hai bên để mà cho nó thoáng, nó không bị trì. Chứ còn bên trên bên dưới thì nó cực kỳ là khít. Và như vậy rõ ràng cái lỗ này kết hợp với cả cái wire này thì các bạn không cần Holy Mode. Mà nói thật ra các bạn cũng không Holy Mode được. Tại Holy Mode thì kiểu gì nó cũng sẽ bị trì rất là kẹt ở đây. Nên rõ ràng đây cũng lại là một cái yếu tố. Nó vừa là một cái điểm hay nhưng nó cũng lại là cái điểm thách thức các người anh em mới chơi. Mấy anh em mới chơi dùng mấy bộ stab cherry hay stab xịn nhà mình thì anh em về Holy Mode nghịch ngợm các thứ này đổ kiểu các kiểu. Nhưng mà riêng với cái con này thì xác định là anh em sẽ cần phải tự cân wire. Mà cần phải cân wire cho nó phải gọi là cực kỳ uy tín thì mới gọi là ok, yên tâm. Chứ nếu không thì cứ xác định luôn nha. Đấy, nói thẳng nó là như vậy. Nhưng mà tính ra có 241.000 thêm cả ship nữa cho là 250.000, 255.000, ship 14.000, 15.000 gì đó. Thì cá nhân mình đánh giá là cũng khá là ok để mà chúng ta trải nghiệm, đúng không? Rồi, soi một chút xíu về cái mặt wire hơi cong. Đây các bạn nhìn này, nhảy lên một xíu này, thấy chưa? Đấy, nói chung là cá nhân mình đánh giá thì thấy cái sự cong của nó khá là ổn và nó cũng đều. Cái phần góc chữ A này, cái chỗ hãm nhất này thì nó không bị vảnh lên quá nhiều. Và như thế này chúng ta có thể cân lại được một cách khá là tốt. Đây là 625U nha, là trong cái túi zip. Còn đây mới là cái 625U ở bên trong cái khay này. Đấy, ok chưa? Đấy, bóc ra cho anh em xem này. Ui xồi, nó cong tớn lên luôn này, thấy không? Thấy không? Đấy, thế nhưng mà không sao, cong như này thì chúng ta vẫn có thể cân lại được. Rồi, 2U thì sao?
2U thì gần như là nó cân hết rồi nha các bạn nhé. Nhìn này, nó đều chỗ này này. Góc này cũng khá là đều này. Thấy không? Bên này chỉ hơi một xíu thôi, tức là cân lại rất là ok. Nói chung là cái 2U này là ổn. Và nếu như các bạn nhìn một cách rất là rõ thì cái bề mặt này của chúng ta cũng đã được mạ một cái lớp sáng bóng lên rồi. Tức là nó có một cái lớp sơn mạ. Cái này thì không biết là nó có bền hay là không, nhưng mà đấy, nó cũng là một cái điểm hoàn thiện khá là ổn. Và cái phần đầu VR ở đây thì gần như là không có, miết các thứ rất là gọn gàng. Tức là cái vấn đề hoàn thiện của nó có thể nói là tốt. Thế mà sao tự nhiên đợt này nó rẻ thế nhỉ? Ảo thật đấy. Ngày xưa có 400-500 nghìn, nhiều khi còn xoắn, nhưng bây giờ có 200 mấy chục nghìn như này thì cũng không cong luôn. Ui, xuất sắc luôn. 2U thế này là xuất sắc luôn. Ok chưa? Cũng kèo nhân phẩm đấy các bạn. Nói chung là ổn áp. Nói chung là cái con này mình thấy là riêng về vấn đề packing nhá, hoàn thiện nhá, housing nhá, stem nhá, wire nhá, mọi thứ đều ở mức rất là chuẩn chỉ và ổn. Và nếu như mà mọi người có thể mua một cách rất là dễ dàng trên ngay cả Lazada như thế này, với mức giá chỉ loanh quanh đâu đó có 200, chưa đến 250 nghìn, thì mình thấy nó cũng là một cái set để mà các bạn có thể yên tâm trải nghiệm. Đặc biệt là khi nếu như may mắn còn được tặng thêm cả một đống wire như thế này nữa. Hay phết nhỉ. Đấy, vậy các bạn thấy sao? Ok, anh em nhớ bấm vào link phía bên dưới để mà mình có thêm ít tiền mua sữa cho con nhé. Ok, bye bye anh em.